riết rồi mày mất dạy quá rồi. Đi qua nhà ông Bảy chơi là phải đi thưa về trình chứ sao mà về khơi khơi vậy? Chứ con đi về con thấy bà Bảy làm công chuyện, ông Bảy làm công chuyện, còn mấy đứa nhỏ nó chạy chơi rồi sao mà con chào được? Thấy người ta làm cái gì chào cái đó. Đúng là Rồi con mắt mày bị gì vậy? tại bà suối đó, đi thưa về trình nên con mắt con nó bị bầm nè. Mày thương sao? Bà nói thấy người ta làm cái gì thì chào cái đó. Con thấy bà Bảy nằm, ông Bảy đang chơi game, mấy đứa nhỏ đang xem phim. Rồi mày nói làm sao? Bà Bảy nằm, ông Bảy chơi đi, mấy đứa nhỏ xem. Bảy nằm, ông Bảy chơi đi, mấy đứa nhỏ xem. Con về.